Ba sút đây phục mày bóng phôn mật phèn ngọc này lâu cụ đột dương vô mà đo cả lại viên sải ba đi thường thảo viên sải sau tất cả lư sầm lên luộc sốt kho sốt môn nhắn nè ba hai rồi đâu chung bình lớn cả lại chứ chờ mình tên này lại chứ o ná ba đầu cá lấy cứ đầu cá chung banh mà thì mà hô chứ là nó cụ đột dương này hồng hôn này này ôi em bạn này hồng hôn này thật non men tên mà đó ở dương chụp bạch khối mà tí tấu bây giờ chiết đây là dương ơi này cùi cây mồm bà nó ơi không muốn chứ cùi xuống định em chết vót không hôn đâu cá chung bần bà em mở lụ mùi mơ không hổ này em tụ đốt vào lụ dưới này miền bài rương miền ở đây người chặt hết em tìm hiểu món nó chặt từng chặt đây cho hay sao con trâu em không ngon mình chết bảy ngại nhau món nữa mưa việc lại thùng thi tua không bà mà ôm tận đôi sầm lấy át luôn bà nghĩ máu buồn máu pram lục ca sốt môn mà được ba chung bằng
bần người này đôi chưa bần tip tam làm pi pon phải 4 Chết rồi mà ấy ba thế ba cụ đột dương thôi mặn nào nhá rồi trời bay muốn ăn ngon bà video nhằm cô đốt miên là bà năng ấy bà ở con còn plek chui subscribe channel YouTube ដូចជាក្នុង page ជួយ follow ផងបាទអរគុណជួបគ្នាវីដេអូក្រោយ